Đây, để mẹ lau cho nó rụng hết lông đi nha, xong mẹ bứt nha. Vào đây thì mẹ nhiều. Chờ mẹ nhá. Ngồi đấy một tí nhá, chờ mẹ tí. Chờ mẹ một tí thôi. À đây đây, bế em, bế em. Đó. Nắng. Ngắm. Mẹ ngắm. Mẹ em bảo đây. À em bảo ba. Uống bảo ba. Mẹ lấy nhá, mẹ lấy nhá. Để xếp này xong mẹ lấy nhá. À đây lấy luôn. Đi về nha. Về nha. Đi về nha, cho em về trước để mẹ tí mẹ ra lấy tiếp nha.
ơi Xuống được không? em ơi hết Khúc xương này. không ra mà vừa ăn hai cái làm vừa vừa quả nào anh tự nhiên một quả đấy 20.000 một quả là 20.000 một quả tôi đi lấy một quả nha mua đi bé già quá quả này thì thôi nha có cho bé quả này nha đây 20.000 đây quả nha bye bye theo quả bye theo quả Tiên chắc thì chưa hả nghìn ạ 20.000 đây 20.000 tiền này lơ lên lại xem nào lơ lên lại wow wow đẹp thế đẹp thế có nghĩ đi bà ơi nha vâng Hải ơi để chị phải xoay cả không thấy hỏi không đấy bao nhiêu tiền rồi Thế để mẹ nấu cơm nhá. Cho quanh quẩn nhá.
Ừ. Mẹ ơi, mẹ đang nấu nha, mẹ đang rán xúc xích cho em ăn nha. Ừ. Dạ. Thế à? Đó à? Nào, đây uống đi. Tắm cho em nhá. Mẹ cầm con. Cầm con á. Đây mẹ tắm cho. Con. Thế là đây nha. Một cơm. Cái bếp chán quá. Cơm nhá. Ăn măm măm nhá. Chà, chà, chà. Ừ? Mẹ ơi. Ơi, Mẹ ơi. em bỏ chai nước ra cho mẹ nào. Nào đây, mẹ đây, để đây cho cam nhá. Rồi nha. Đây đây. Rồi. Ừ. Lấy cái gì nhỉ? Lấy cái gì để xúc nhá. À. Thì à, rồi. Quá người lên. Ngon tuyệt vời nhỉ. Ăn thêm miếng nữa nhá. À, ngon quá. Ngon không em? Bí ngon nhỉ, vợ nhỉ. Muối. À, con muỗi à? À, em ăn xúc xích không? Em ăn xúc xích không?
À ngồi gần mẹ bón canh nhá. Mẹ bón canh nhá, tương canh thôi nhá. bụng À. Ngon quá. Thế em ăn xúc xích này không? Ăn xúc xích này nhá. Tại sao? Rồi, là ăn miếng bé bé. À, ăn này à? Ngon, cái này ngon nhỉ. Em thích ăn bí à? Ngon quá. Ngon quá nhỉ. Được thế. À, ăn cơm à? Thế. Ăn nữa à? Tới đây ăn trước đi đã. Ăn ở cái này à? Đây, ăn xương này không? Cặp xương này không? Vâng. Cặp nha. Nào. Ngon quá. Ngon quá.